Xin chào quý vị và các bạn, mình là Chia Hải Châu. Tuần vừa rồi Chia đã thể hiện ca khúc Buồn do nhạc sĩ Lưu Thiên Hương sáng tác. Không biết có phải là do cách chọn bài không mà Chia đã thất tình ngay sau khi hát ca khúc này. Chính vì vậy các bạn có thể giúp cho Chia vui lên bằng cách bình chọn cho Chia mã số 09 qua Umbrella và Zalo trong lúc mà Chia đang trình diễn một ca khúc rất là tươi mới được phối lại qua version reggaeton. Hãy bình chọn ngay khi mà âm nhạc cất lên và cổng bình chọn sẽ đóng lại ngay khi mà nhạc sẽ tắt. Chính vì vậy mọi người hãy nhanh tay và bình chọn cho Chia mã số 09 nhé.